Ngày trước khi kết hôn, người đàn ông đã cho một người phụ nữ khác mượn hết tiền cưới. Cô gái tức giận bỏ về nhà mẹ đẻ. Trong tình thế bất đắc dĩ, người đàn ông chỉ có thể đến nhà cố gắng chịu nhục để xin lỗi. Chú Lâm, chú đang bận à? Dì Ngọc Giao đâu rồi? Lâm Đại Vĩ thấy Lục Giang Đình đến, liền cầm một xẻng phân gà ném thẳng vào anh ta. Đây, Lục Giang Đình bị tạt đầy mặt phân gà. Chú, cháu biết cháu sai rồi. Cháu đến đây để xin lỗi Ngọc Giao. Cháu sẽ bù đắp cho cô ấy. Cuộc đời còn dài. Trong tương lai cháu sẽ dùng cả đời để bù đắp cho cô ấy. Không cần lời xin lỗi của cậu. Cút đi. Lâm Đại Vĩ cầm xẻng định tung một cú trượt chân vào anh ta. Nhưng kỹ thuật không bằng người. Cú trượt chân bay thẳng ra ngoài. Anh ta còn bị đối phương dẫm lên, không thể động đậy. Lâm Đại Vĩ tức giận phun một ngụm nước bọt vào anh ta. Ai bảo cậu đến đây? Tao bảo mày cút, không hiểu à? Chú, cháu thực sự biết sai rồi. Nếu chú muốn đánh cháu để giải tỏa thì cứ đánh đi. Nhưng đừng dùng xẻng. Xẻng có thể giết chết người mà. Hay quá nhỉ? Hừ, đánh mày còn sợ bẩn tay. Tao không đánh mày. Nhưng mày cũng đừng mong có tương lai gì với Ngọc Giao nữa. Tao nói cho mày biết, hôn nhân này nhất định phải hủy. Chú, hay là làm như này đi. Tiệc cưới vẫn tổ chức. Chỉ là không thể làm 20 bàn được. Chỉ làm 3 năm bàn thôi. Mời người thân đến ăn cơm. Chú thấy thế nào? Không được, đừng nói 3 năm bàn. Cậu có làm 30 bàn cũng không được. Cút, cút ngay bây giờ. Lục Giang Đình nhìn thấy dáng vẻ kích động của Lâm Đại Vĩ, thầm nghĩ bây giờ không thể giao tiếp bình thường được. Lục Giang Đình rời khỏi nhà hàng xóm. Anh hỏi hàng xóm bên cạnh. Sáng sớm đã thấy Ngọc Giao và mẹ cô ấy ra ngoài. Không biết là đi thăm người thân hay vào thành phố rồi. Được, cảm ơn chú. Lục Giang Đình lại mang 2 túi kẹo trái cây trở về. Sao lại mang về rồi? Họ chắc chắn sẽ không nói gì hay ho đâu. Cậu chịu khó nhịn một chút, dỗ dành họ thật tốt. Ngọc Giao không ở nhà. Hàng xóm nói sáng sớm cô ấy và mẹ đã ra ngoài. Đi đâu rồi? Không biết, chiều tôi đến lại. À cũng được. Giang Đình, nhớ giữ thái độ tốt đấy. Dù sao chuyện này là lỗi của cậu. Ngọc Giao là cô gái tốt. Đừng bỏ lỡ cô ấy. Cậu biết rồi đấy. Lúc này, Lâm Ngọc Giao và mẹ cô, Diệp Liên, đã đến thị trấn. Hôm nay đến thị trấn chủ yếu là để trả lại những thứ chuẩn bị cho đám cưới. Cô ấy không định kết hôn nữa. Có thể trả lại thì trả. Nhưng thứ không trả được thì coi như họ đen đủi. Họ đến cửa hàng, cãi nhau với người ta nửa ngày. Nói hết lời hay ý đẹp. Cuối cùng đã trả lại được vài món. Những thứ còn lại không thể trả được. Chúng ta mang về. Về sau xem cái nào dùng được. Để dành cho anh trai lấy vợ vào dịp Tết. Thiệt hại không lớn lắm. Nhìn đồng hồ, đã gần trưa. Diệp Liên kéo cô vào quán ăn quốc doanh. Mẹ, làm gì vậy? Mẹ con mình đi ăn quán nhé. Tất quá mẹ ơi. Chúng ta mua thịt về nhà nấu. Cả nhà đều có thể ăn thịt mà. Chúng ta cũng dùng số tiền này. Em trai mẹ tối qua đưa cho mẹ. Cậu ấy đặc biệt dặn. Bảo mẹ dẫn con đi ăn một bữa thật ngon. Bỏ hết những điều không vui vào bụng. Con xem, anh trai đưa mẹ 20 tệ này. Mẹ và anh trai thật tốt với con. Đứa ngốc. Mẹ đã đau đớn 3 ngày 3 đêm mới sinh ra con. Không phải để con đến nhà người khác chịu ở mức đâu. Mẹ không tốt với con thì tốt với ai đây? Nhanh lên, xem muốn ăn gì thì gọi. Đừng tiết kiệm tiền cho anh trai con. Lâm Ngọc Giao chỉ gọi tượng trưng 2 món và 1 canh. Gọi thêm đi, mới có 2 món thôi. Đủ rồi, có thịt có rau. Nhiều quá hai mẹ con mình ăn không hết đâu. Con cái này, để mẹ gọi, đừng gọi nữa. Nếu không đủ thì mình gọi thêm. Thôi được rồi, vậy cứ ăn trước đã. Hai người trong lúc chờ món ăn, cũng liên tục nói chuyện về gia đình Lục Giang Đình. Diệp Liên sợ cô hối hận, liên tục nói xấu nhà họ. Chỉ cần cậu ta đối xử tốt với con, chịu khổ chút cũng không sao. Nhưng bây giờ còn có thể trông cậy gì? Trông cậy cậu ta đối xử tốt với con. Cậu ta đã đối xử tốt với con đâu. Đối xử với con còn không bằng vợ của đồng đội cậu ta. Lâm Ngọc Giao gật đầu, cảm thấy lời Diệp Liên nói rất đúng. Lâm Ngọc Giao cảm thấy vô cùng xấu hổ, không một lời nào có thể phản bác. Món ăn cuối cùng cũng được mang lên. Diệp Liên bảo cô nhân lúc nóng mà ăn nhanh. Hai người không nói gì nữa, nhanh chóng ăn xong và chuẩn bị thanh toán rời đi. Khi đang rời đi, một bóng dáng cao lớn bất ngờ đứng chắn trước bàn của họ. Phó Hoài Nghĩa. Đồng chí Lâm Ngọc Giao, tôi là Phó Hoài Nghĩa. Các người chính là hai người hôm qua đè tôi và cha tôi xuống đất, khiến chúng tôi ăn cả miệng bụi đó.
Phó Hoài Nghĩa cũng có chút xấu hổ. Vâng, thưa cô. Thực sự xin lỗi. Hôm qua là chúng tôi chưa hiểu rõ tình hình. Xin lỗi ở đây vì sự đường đột hôm qua. Hừ, cùng một ruột với quả thì tất nhiên là quả. Quả đen trên đời đều giống nhau. Giỏi thật, hai người chẳng khác gì tên chó chết Lục Giang Đình kia. Tránh ra, chúng tôi không cần lời xin lỗi của các người. Phó Hoài Nghĩa không tránh, còn nhanh chóng giúp họ thanh toán hóa đơn. Đừng nghĩ tiêu vài đồng tiền bẩn là xong. Dù các người có xin lỗi thế nào, tôi cũng sẽ không bao giờ cả con gái cho tên chó con Lục Giang Đình kia. Cô hiểu lầm rồi, thưa cô. Tôi xin lỗi không phải vì Lục Giang Đình. Tôi muốn nói về chuyện ly hôn. Nếu các người gặp khó khăn, hãy tìm tôi để nhờ giúp đỡ. Anh ấy lấy ra một quyển sổ, nhanh chóng viết một địa chỉ và số điện thoại vào đó. Sau đó xé tờ giấy ra, đưa vào tay Lâm Ngọc Giao. Điều này khiến Lâm Ngọc Giao và Diệp Liên đều ngơ ngác. Không phải các người cùng phe với Lục Giang Đình sao? Ban đầu là vậy. Chúng tôi đến uống rượu mừng của anh ta, nhưng hôm qua xem một vở kịch mới nhận ra mình đã nhìn nhầm anh ta. Phẩm chất của anh ta đáng lo ngại. Từ hôm qua, tôi đã không còn cùng phe với anh ta nữa. Diệp Liên gật đầu đầy hoài nghi. Mặc dù đối phương đã giúp họ trả tiền, còn xin lỗi và đề nghị giúp đỡ, nhưng Diệp Liên vẫn cảnh giác. Đừng tin anh ta. Tôi thấy hai người này cũng không nghe theo lời mẹ. Lâm Ngọc Giao cầm mẩu giấy Phó Hoài Nghĩa đưa. Trong lòng nghĩ, nếu báo cáo kết hôn thì không tồn tại chuyện ly hôn nữa. Muốn vứt bỏ nhưng lại nghĩ, vạn nhất có chuyện gì thì sao? Thôi, giữ lại vậy. Đợi khi có báo cáo kết hôn. Thôi, giữ lại vậy. Đợi khi có báo cáo kết hôn rồi tính sau. Lục Giang Đình nhờ mấy đứa trẻ trong làng canh chừng ở ngã tư đường. Nếu Lâm Ngọc Giao và mẹ cô ấy trở về, thì nhanh chóng thông báo cho anh ta. Hai đứa trẻ ăn kẹo trái cây của anh ta, cứ ngồi ở ngã tư suốt nửa ngày. Không đợi được mấy đứa trẻ trong làng, lại gặp một người mặc đồng phục bưu điện, đạp xe đạp dừng trước cửa nhà anh ta. Đồng chí Lục Giang Bình, có điện thoại của anh. Bộ đội gọi đến. Bộ đội giờ này gọi đến làm gì? Nhưng với tư cách là quân nhân, anh vẫn biết cái gì quan trọng hơn. Chỉ có thể tạm gác chuyện của Lâm Ngọc Giao. Trước tiên đi trả lời điện thoại của bộ đội, Lục Giang Đình đạp xe đạp của nhà mình, rồi đi thẳng đến bưu điện. Không đợi được Lâm Ngọc Giao và mẹ cô, lại tình cờ gặp họ trên đường. Ngọc Giao, chuyện hôm qua, tối qua tôi đã suy nghĩ kỹ. Là lỗi của tôi. Xin lỗi, tôi xin lỗi em. Ồ, biết rồi. Biết rồi nghĩa là sao? Vậy là em không giận tôi nữa chứ? Không giận thì chúng ta cũng không liên quan gì nữa. Tôi còn giận gì nữa đây? Sao có thể không liên quan được? Chúng ta đã kết hôn rồi mà. Em là vợ tôi mà. Tôi biết em vẫn đang giận. À đúng rồi, tôi có việc phải vào thành phố. Một lúc nữa tôi sẽ về nói với em sau nhé. Tôi đi trước đây. Không được đến nhà tôi, bị mắng đuổi về đấy. Cô ấy rất tức giận, nhưng hiện tại cô không có quyền tức giận, cô gái. Trước tiên hãy dỗ dành người ta đã, cho nên tôi sẽ giải thích với các người sau. Khi rời đi, Lục Giang Đình vô tình nhìn thấy đúng là những thứ dùng để kết hôn. Ôi, trong lòng anh ta liền thở phào nhẹ nhõm. Thì ra gia đình họ vào thành phố để mua đồ cưới. Thì ra họ vào thành phố để mua đồ dùng cho đám cưới. Suốt bao nhiêu năm tình cảm, không thể tan vỡ dễ dàng như vậy được. Hừ, quả nhiên cô ấy chỉ đang giận dỗi thôi. Phụ nữ muốn ly hôn với đàn ông, nhưng đàn ông lại nghĩ rằng đây là hôn nhân quân sự. Chỉ cần anh ta không đồng ý, cuộc hôn nhân này sẽ không thể ly hôn. Nhưng điều anh ta không báo cáo kết hôn đã bị cô gái chặn lại. Áo khoác da súng, cậu có phải vừa cãi nhau với vị hôn thê của mình không? Ai nói cho ông biết? Sao xa như vậy mà mọi người đều biết rồi? Chú Châu, có ai nói gì với ông không? Hôm qua Tiểu Lâm đã gọi điện thoại đến chỗ tôi, bảo tôi gửi báo cáo kết hôn của các cậu về. Cậu ta không muốn kết hôn nữa. Gì cơ? Vậy báo cáo kết hôn vẫn còn ở chỗ tôi đây mà. Hôm qua tôi nghe những gì cậu ấy nói. Lúc đầu rất tức giận. Tôi định gửi trả lại ngay lập tức. Nhưng hôm qua đã quá muộn. Người đưa thư đã đi rồi. Chỉ có thể thôi vậy. Hôm nay định đi gửi, nhưng đột nhiên nghĩ nên hỏi ý cậu trước. Một mối nhân duyên không dễ dàng gì. Có mâu thuẫn thì hãy giải quyết tốt đẹp. Tôi vẫn hy vọng các cậu có thể hòa thuận. Hay thật, chú Châu nói đúng. Chúng ta phải kết hôn. Phiên chú Châu giúp cháu nộp báo cáo lên. Thế thì không được đâu. Cậu phải để Tiểu Lâm gọi điện thoại cho tôi. Cậu ấy đồng ý mới được. Gác máy. Lục Giang Đình trong lòng cảm thấy trăm mối ngổn ngang. Hóa ra cậu ta không đùa. Cậu ta nói thật.
Cậu ta thực sự muốn hủy hôn. Mệt rồi, không đúng, vì cậu ta thực sự muốn hủy hôn. Vậy tại sao hôm nay lại đi mua đồ dùng cho đám cưới? Là vì cái gì đây?